Top 10 cầu thủ ghi bàn nhiều nhất lịch sử Ligue 1. Số 10, Carlos Bianchi, 179 bàn. Số 9, Gunnar Andersson, 179 bàn. Số 8, Fleury Dinalo, 187 bàn. Số 7, Joseph Ulaki, 188 bàn. Số 6, Kylian Mbappe, 188 bàn đến thời điểm hiện tại. Số 5, Roger Biantoni, 203 bàn. Số 4, Thadi Sisoski, 206 bàn. Số 3, Hervé Reveille, 216 bàn. Số 2, Bernard Lacombe, 255 bàn. Và vị trí số 1, Delio Onis, 299 bàn.